Hello anh em, chào mừng anh em đã quay lại với biên niên sử World of Warcraft của Maximon. Ở video trước, chúng ta đã biết rằng cuối cùng thì Azeroth cũng đã vượt qua được mối họa lớn nhất là các Urgot nhờ sự cố gắng từ các Keeper quyền năng. Nhưng sự yên bình không kéo dài bao lâu, khi mà các bộ tộc Troll cũng đã phải liên kết lại với nhau để chống lại bè lũ Tây Sai còn sót lại của lũ Urgot kia. Và 15.000 năm trước sự kiện cánh cổng bóng tối, có một bộ lạc không hề quan tâm tới những trận chiến tranh giành đất đai và quyền lực được gọi là Dark Troll. Họ sống trong một mạng lưới những hang động ngầm trải dài bên dưới đỉnh Hydro. Họ cầm ghé ánh sáng mặt trời nên chỉ ra khỏi hang của mình vào buổi đêm. Tập tính sinh hoạt về đêm đã dần thay đổi họ, biến làn da màu xanh lam của họ thành màu xám. Và rồi, loài trâu đen đã tìm ra được một hồ nước rộng lớn chứa nguồn năng lượng sáng long lanh, chính là suối nguồn vĩnh cửu. Mê hoặc trước phát hiện của mình, loài trâu đen bắt đầu định cư dọc bờ hồ. Qua nhiều thế hệ, nguồn năng lượng tỏa ra từ hồ nước ngấm vào xương thịt và cải tạo thể xác họ. Họ biến thành những sinh vật gần như bất tử với trí thông minh cao. Họ tôn thờ nữ thần mặt trăng Elun và tin rằng nữ thần đang ngủ say dưới lòng của nguồn nước. Họ tự gọi mình là Kandore, những đứa con của sao trời, hay còn được gọi là Naef, các dạ tiên. Sống cùng với họ là Vargos Cenarius, ông yêu quý tộc dạ tiên và tin rằng họ có khả năng trở thành những người bảo hộ vĩ đại cho thiên nhiên. Ông làm bạn với chủng tộc non trẻ này và dạy họ về thế giới tự nhiên để có thể sống hài hòa với thiên nhiên hoang dã. Loài Naef say mê nghiên cứu về nguồn năng lượng bí thuật của suối nguồn, rồi dần trở thành những phù thủy. Họ khai thác sức mạnh của hồ nước bí thuật và dựng nên những đền đài cùng những con đường tráng lệ xung quanh. Ma thuật trở thành một phần không thể tách rời khỏi cuộc sống của các bộ tộc và trở thành động lực phát triển cho nền văn hóa của họ. Tuy nhiên, vào thời kỳ phát triển hưng thịnh nhất, chính thủ lĩnh hùng mạnh của loài Naef là nữ hoàng Azshara, với tham vọng vô bờ bến của mình, đã nâng nhân tộc của mình lên một tầm cao mới và đồng thời gieo mầm cho sự diệt vong của chính họ. Nữ hoàng Azshara là hiện thân cho những gì đẹp đẽ nhất của dân tộc mình, bà thông thái và vô cùng xinh đẹp, cũng như rất được mọi người yêu mến. Dưới triều đại của Azshara, nền văn minh của Naef phát triển bùng nổ thành một đế chế trải dài, một thiên đường đầy những ngọn tháp mã vàng và trên thành phố rộng lớn lan tới tận những ngóc xa xôi của Kalimdor. Điều đó càng làm mọi người yêu quý và tin tưởng bà ta hơn, đặc biệt là các Highborn, những thượng sinh. Họ là những quý tộc tài ba và rất có tham vọng, còn cực kỳ trung thành với Azshara. Trong đó có những nhân vật mà sau này sẽ gây sóng gió là Lady Vast và Lord Sevius. Do các Highborn có địa vị cao nên họ tin mình cao cấp hơn hẳn những Naef còn lại. Điều này dẫn đến xung đột giai cấp trong xã hội giữa Highborn và các Naef bình thường. Azshara càng lúc càng dành nhiều thời gian tự giam mình trong cung điện, đắm chìm trong việc khám phá vẻ đẹp của nguồn nước cùng những bí mật ẩn sâu trong nó. Bà ta tin rằng các ma thuật sĩ chỉ mới chạm được một chút vào sức mạnh của suối nguồn đó. Bà thúc đẩy các Highborn nghiên cứu nguồn nước để mở rộng kiến thức và tìm tới đỉnh cao mới về văn hóa và khoa học kỹ thuật. Nhưng dục tốc bất đạt, với những thí nghiệm liều lĩnh của các Highborn, từ nguồn nước đã phát ra những luồng ma thuật tràn vào vũ trụ Twisting Nether và gây sự chú ý cho lũ quỷ, đám thuộc hạ của gã tái thinh sa ngã. Và rồi các Highborn bắt đầu giao thiệp với Sariras, tương tự như những gì hắn đã làm với người Areda tại Argus. Sariras mê hoặc các Highborn và lợi dụng sự kiêu căng của họ để sử dụng lũ phù thủy và thứ ma thuật vĩ đại kia nhằm mở con đường cho quân đoàn rực lửa The Burning Legion tới Azeroth. Gã tái thinh sa ngã hứa sẽ ban cho nữ hoàng Naef và lũ tùy tùng thứ sức mạnh siêu việt để họ có thể biến Kalimdor thành thiên đường thực sự như mong ước. Mê hoặc trước sự hùng mạnh của Sariras, Azshara và các Highborn sử dụng năng lượng từ nguồn nước để mở cánh cổng đưa lũ tay chân của quân đoàn tới Azeroth. Và rồi, hàng đoàn những chiến binh ác quỷ chen ra từ cung điện của nữ hoàng, tàn sát tất cả Naef trên đường đi, trừ những đồng minh Highborn. Những tướng lĩnh tai to mặt lớn cũng xuất hiện, lần lượt bước ra từ cánh cổng như Manoroth kẻ hủy diệt, Hakka chúa tể quả thú và đại tướng Akimon kẻ nhờ nhút. Chúng chỉ huy quân đoàn tàn phá và giết chóc khắp đế chế, phá hủy những thành phố của người Naef, biến những cánh rừng yên bình xứ Kalimdor thành những vùng than cháy âm ỉ như ngọn lửa màu xanh lá của ma thuật phèo. Nhưng lại dĩ nhiên, một đội quân kháng chiến của các giả tiên được thành lập và chỉ huy bởi một vị tướng là Lord Catalos Ravencrest, với mục đích chống lại các đòn tấn công điên cuồng của quân đoàn. Và trong hàng ngũ vệ binh dũng cảm ấy là những người hùng mà sau này sẽ là những trụ cột của Azeroth. Đó là Malfurion cùng người em của mình là Illidan và nữ tư tế xinh đẹp Tyrande Whisperwind. Malfurion Stormrage là anh em song sinh với Illidan Stormrage. Khi vừa chào đời, cả hai đã được nữ thần Elun ban phước
và vô cùng khỏe mạnh. Người anh sinh ra với trọng trách sau này dẫn dắt dân tộc thoát khỏi kiếp nạn. Còn người em nó để ánh sáng ưu ái và ban cho đôi mắt màu vàng. Đôi mắt được định sẵn sẽ tạo nên một tương lai vĩ đại. Praise to the goddess. She has blessed us this night with new life. The birth of not one, but two healthy males. Two? The Storm Rage twins. Beautiful, nearly identical, except for... That one, his eyes are golden. Indeed. The child is destined for a great and prosperous future. His name is Illidan. Malfurion và Illidan lớn lên cùng nữ tử tế Tyrande. Cả hai cùng đem lòng yêu cô say đắm. Vì vậy, Tyrande đã trao trái tim mình cho Malfurion từ lâu. Nhưng Illidan vẫn dại khờ hay là cố tình không nhận ra và luôn muốn giành Tyrande về cho mình, cũng như luôn bất chấp mọi khó khăn để bảo vệ cô. Quay lại với cuộc chiến, cả ba đều là những anh tài đóng góp rất nhiều cho quân đội kháng chiến của tướng Ravencrest. Nhưng khi số lượng quân Legion tăng lên và cuộc chiến bắt đầu leo thang, Malfurion nhận ra rằng người ta ép không thể một mình chiến thắng được. Anh thuyết phục Tyrande và Illidan đi cùng anh tới Moonlet gần đỉnh Hazel để cầu xin Cenarius trợ giúp. Và vị Á thần vĩ đại đã đồng ý giúp họ tập hợp các Wild God hùng mạnh chống lại Burning Legion. Dù Wild God là những thực thể rất khó thuyết phục và họ cũng chưa bao giờ cùng nhau chiến đấu. Lo xong một phía Cenarius, Malfurion tiếp tục cầu xin các Trident Aspect hay bảo vệ Azeroth. Nói về Trident Aspect, những thần long đại diện, thì loài rồng vốn có nguồn gốc từ các Elemental đã bị giam trong Elemental Plane. Những linh hồn nguyên tố đó đã suy yếu theo thời gian và dần dần chúng đã trở thành những sinh vật làm từ máu thịt. Từ những nguyên tố giờ trở thành những dạng sống hoang dã có cánh khổng lồ với sức chịu đựng phi phàm, cũng như sở hữu nhiều dạng sức mạnh và khả năng khác nhau, được gọi là các Proto-Trident, cổ long. Nhưng có một con cổ long với sự hung ác và sức mạnh kinh khủng vượt qua những con còn lại. Tên của con ác long ấy là Galacron. Nó là con rồng lớn nhất từng bay trên bầu trời và cũng là một mối nguy cho các sinh vật sống ở Azeroth. Và 5 con rồng từ 5 loài khác nhau là Alexstrasza, rồng đỏ, Neltharion, rồng đen, Ysera, rồng lục, Malygos, rồng xanh và Nozdormu, rồng vàng, đã dũng cảm chiến đấu với Galacron. Cùng với sự giúp sức của Keeper Tyr, chúng đã có thể đánh bại và tiêu diệt ác long. Sau đó, Tyr thuyết phục các Keeper khác truyền sức mạnh cho 5 con rồng này để chúng bảo vệ Azeroth. Keeper Ra truyền quyền năng tối thượng của Aman'Thul cho rồng vàng Nozdormu, giúp ông có được khả năng kiểm soát thời gian. Từ đó về sau, Nozdormu được gọi là The Timeless One, kẻ vượt thời gian. Keeper Loken kêu gọi sức mạnh của Khaz'Roroth, ban cho rồng xanh Malygos sức mạnh của tri thức và bí thuật hùng mạnh. Từ đó về sau, Malygos được gọi là The Spellweaver, bậc thầy phép thuật, với nghi vụ chia sẻ, khám phá và bảo vệ các dạng phép thuật và ma thuật thần bí. Còn Keeper Freya thì gọi tên Iona để ban sức mạnh cho rồng đỏ Alexstrasza, cùng với danh hiệu The Life Binder, người ban sự sống. Nghĩa vụ của Alexstrasza là sẽ giám sát sự sống ở Azeroth, cũng như với liên minh bảo vệ các dạng sống nếu chúng bị xâm hại. Sau khi thể hiện được lòng dũng cảm của mình trong trận chiến với Galacron và được phong làm nữ hoàng rồng và có quyền cai quản tất cả loài rồng. Ngoài ra, Keeper Freya còn khẩn cầu Iona truyền sức mạnh cho em gái của Alexstrasza là Ysera. Nếu cô chị có trách nhiệm trông coi mọi sự sống ở thế giới thật, thì cô em Ysera phải trọng trách bảo vệ thế giới hoang dã đang đơm hoa kết trái của Azeroth từ trong Emerald Dream, giấc mộng lục bảo. Đây là một thế giới do Keeper Freya tạo ra, tồn tại song song với thế giới thật và không bị tác động bởi các sinh vật phàm trần. Hay nói cách khác, nó là một phiên bản giấc mơ dùng để nuôi dưỡng và bảo tồn hệ sinh thái trên Azeroth. Từ đó về sau, Ysera chìm vào giấc ngủ sâu bất tận và được gọi là The Dreamer, kẻ mộng mơ. Cuối cùng, Keeper Arkidas ban một phần sức mạnh cho rồng đen Neltharion, cùng với danh hiệu The Earth Warder, người canh giữ đất. Và nghĩa vụ của Neltharion là cai quản các dãy núi cùng hang sâu của Azeroth. Sau khi nhận được thỉnh cầu từ Malfurion, nữ hoàng Alexstrasza triệu tập loài rồng đến Wyrmrest Temple để họp bàn chiến thuật đối phó với Legion. Rồng đen Neltharion đưa ra một ý kiến.
Ông thuyết phục những aspect khác hy sinh một phần sức mạnh của mình để truyền vào Dragon Soul, Long hồn, một cổ vật đặc biệt do chính ông thiết kế ra. Ông ta nói rằng thứ vũ khí này sẽ tập trung sức mạnh của họ và xóa sạch Legion khỏi Azeroth. Nhưng các đại diện khác không hề biết rằng Neltharion đã bị những lời thi thăm của tên Urgot Ner'zhul tẩy não. Mối liên hệ bẩm sinh của Neltharion với mặt đất đã khiến ông ta dễ bị ảnh hưởng bởi sự tha hóa của các Urgot từ trong lòng đất. Thế rồi, bóng tối dần dần chiếm lấy trái tim của vị aspect này. Trong khi trận chiến dữ dội nổ ra giữa Legion và cuộc kháng chiến Naev, 5 đạo quân rồng bay đã lao tới tấn công quân đoàn. Neltharion tung toàn bộ sức mạnh của long hồn và gần như tiêu diệt hoàn toàn đạo quân quỷ. Nhưng khi những tia hy vọng bắt đầu được nhen nhóm lên trong lòng đội quân kháng chiến, thì Neltharion bất ngờ chỉ ngược thứ vũ khí đó về phía các đồng loại của mình, khiến họ phải rút lui. Từ đó trở về sau, Neltharion sẽ được gọi là Deathwing. Sự phản bội của hắn đã nguyên rủa là rồng đen và sống ẩn dật trong sợ hãi. Suốt nhiều thế kỷ sau, chúng vẫn sẽ bị săn đuổi tới bờ vực tuyệt chủng bởi các loài rồng khác, chỉ vì sự phản bội không thể dung thứ của Deathwing. Cú đâm lén của Deathwing đã giáng một đòn tồi tệ về tinh thần của quân Naev. Còn đám quỷ thì vẫn tiếp tục tràn ra từ cánh cổng mà các Highborn đã tạo ra. Chỉ có một cách duy nhất để ngăn chặn điều này là phá hủy cánh cổng. Malfurion dùng linh hồn của mình và bước vào chiếc mộng lục bảo để lẻn vào trong cung điện. Và khi Malfurion tới nơi thì lại bị Sevius phát hiện, đã bắt giam linh hồn của Malfurion lại. May mà nhờ có sự giúp đỡ của Tyrande nên Malfurion mới được cứu và giết Sevius, sau đó phá hủy cánh cổng. Vì thất bại đó, Cyrus đã tức giận và tra tấn linh hồn của Sevius. Nhưng rồi lão nghĩ rằng tên này vẫn còn có vẻ xài được, nên quyết định cho hắn thêm một cơ hội. Cho nên Cyrus đã tạo ra một cơ thể mới cho Sevius và biến hắn trở thành Satyr đầu tiên. Ở phần thân trên, Sevius vẫn giữ được hình dạng như Naev trước kia, nhưng trên những ngón tay giờ đây lại mọc ra một bộ móng vuốt sắc nhọn, còn lông thì mọc đầy người và đầu thì có thêm 2 cái sừng. Còn phần thân dưới thì giống như một con dê với móng vuốt và cái đuôi dài. Nói về phía người em trai, dù đã chiến đấu rất dũng mãnh để lập nhiều công trạng và trở thành cận vệ của đại tướng Ravencrest, Illidan nghĩ rằng như vậy là đủ để chứng tỏ với Tyrande rằng chỉ có anh mới đủ khả năng và sức mạnh để bảo vệ cho cô. Nhưng Tyrande vẫn một lòng yêu Malfurion. Trước sự từ chối đắng cay này, Illidan chìm vào trong những suy nghĩ đen tối. Chàng trai trẻ vẫn không biết rằng tên Sevius vẫn luôn tha hóa trí óc anh và thổi bùng lên ngọn lửa tuyệt vọng trong anh. Sự bất mãn đầy đau khổ của Illidan đã khiến anh rời bỏ quân kháng chiến và chạy thẳng vào cung điện giết sạch những tên demon trên đường đi. Đồng thời nhặt được cặp vũ khí làm nên tên tuổi của anh, cặp Warclay of Asinoth từ một thằng Doomgore tên Asinoth. Illidan quyết định tham gia Legion với mong muốn sẽ giành được thứ sức mạnh mà không có bất cứ Naev nào dám mong ước: sức mạnh của Fel. Khi làm vậy, Illidan tin rằng anh sẽ vượt mặt Malfurion và chứng minh cho thế giới thấy được sự vĩ đại của mình. Illidan tới trước một cánh cổng khác cho các Highborn tạo ra và thương lượng với Cyrus. Anh hứa sẽ cướp lấy Dragon Soul và dùng sức mạnh của nó để đưa Cyrus tới thế giới này. Cyrus chấp nhận thỏa thuận của Illidan và từ trong cánh cổng bắn ra một chùm phép thuật màu xanh lá tiến vào người anh. Cơ thể Illidan xuất hiện những hình tha thu xanh lá kỳ quái, đốt cháy luôn cặp mắt màu vàng của anh, và thêm vào đó là một cặp mắt xanh lá rực cháy. Behold the Legion's power. No matter how hard this world fights, it will fall. Our eyes deceive us. The army that marches on Azeroth is but a whisper of the Legion's true strength. Beyond this army is another, and another, and another. Even if we defeat them here, it will mean nothing. We are doomed. Unless we find another way to fight them. And I will find that way. Từ đây, Illidan đã vứt bỏ thiên phận cao quý của mình, và chính tay anh sẽ tự viết nên những trang hùng ca của cuộc đời mình, mặc dù đau đớn cùng cực. Sức mạnh này ban cho Illidan khả năng nhìn thấy vô số dạng ma thuật và nhiều thứ mà mắt thường không thể nhìn thấy được. Illidan về sau cho rằng hành động của mình là vì mục đích cao thượng.
rằng anh ta tham gia Legion để hiểu hơn về là quỷ và tìm cách tiêu diệt chúng. Nhưng dù có biện minh ra sao thì hành động hiến thân để tìm kiếm sự vĩ đại này sẽ ám ảnh anh như một bóng ma, làm ô uế danh tiếng của anh, khiến Illidan phải luôn mang cái tên kẻ phản bội The Betrayer mãi về sau. Illidan sau đó đã tìm được long hồn, nhưng tên đần mạnh không có ngu. Mục đích thực sự của anh là sẽ sử dụng long hồn để đóng cánh cổng lại, một kế hoạch mà chỉ có một người phải hy sinh, đó là anh. Nhưng gã Titan cáo già lại không tin tưởng Illidan lắm, nên anh phải đưa bảo vật đó cho các Highborn. Kraden Soul sẽ cung cấp sức mạnh giúp tạo ra một cánh cổng khổng lồ trong lòng nguồn nước vĩnh cửu, một cánh cổng đủ lớn cho phép cơ thể Sareras có thể bước vào thế giới Azeroth. Lúc này, một nhóm Highborn được dẫn đầu bởi Darrema Sunstrider đã nhận ra rằng lòng trung thành của họ với ác quỷ sẽ chỉ đem tới sự hủy diệt của Azeroth. Những Highborn đó đã rời bỏ Azshara và nguyện hy sinh mạng sống vì quân kháng chiến. Khi trận chiến tiếp tục diễn ra, Malfurion và Tyrande đi tới bờ nguồn nước cùng với một nhóm quân thiện chiến nhỏ. Họ muốn lấy lại Kraden Soul và ngăn cản quân đoàn sử dụng sức mạnh của nó. Và rồi Illidan xuất hiện xin gia nhập. Anh ta cố giải thích về kế hoạch ban đầu của mình, cũng như thanh minh rằng lòng trung thành trước đây của anh ta với nữ hoàng và Legion chỉ là một mưu kế để tìm hiểu về chúng. Mặc dù còn nghi ngờ em trai mình, nhưng Malfurion phải gạt bỏ chuyện đó sang một bên và hướng tới một mối đe dọa lớn hơn là Sareras đang sắp từ cánh cổng trong đồng hồ bước ra. Malfurion nhận ra rằng không có đội quân nào, cho dù lớn mạnh tới đâu, mà có thể chống lại sức mạnh đáng sợ của Sareras. Anh cho rằng chiến thắng chỉ có thể đạt được bằng cách phá hủy chính nguồn nước. Malfurion cũng biết rằng phá hủy suốt nguồn sức mạnh này sẽ đánh dấu chấm hết cho nền văn minh của tộc Giả Tiên. Nhưng đó là cơ hội duy nhất để cứu thế giới. Sau khi lấy lại được Kraden Soul, Malfurion sử dụng sức mạnh từ bảo vật để gọi lên một cơn bão khổng lồ nhấn chìm cả cung điện. Cơn bão tàn phá thủ đô Jin Astari, phá hủy cánh cổng, tiêu diệt đám Demon và Highborn trong thành. Khi Sareras chuẩn bị bước ra từ cánh cổng thì câu thần chú của Lô Thượng Sinh bị tản đi và một xoáy nước năng lượng bí thuật bất ổn bắt đầu được sinh ra trong nguồn nước. Cả suối nguồn bắt đầu rung chuyển. Và rồi Sareras bị kéo ngược trở lại Twisting Leader. Malfurion và quân kháng chiến cuối cùng đã chiến thắng, nhưng họ chẳng có chút thời gian tận hưởng hương vị khải hoàn. Các nẹp nhanh nhau chạy ra xa và di chuyển đến những vùng núi cao. Những luồng năng lượng điên cuồng tỏa ra từ bên trong suối nguồn khi mặt đất rạn nứt rung chuyển, rồi nguồn nước phát nổ, khiến đền đài, cung điện của nền văn minh phát triển bậc nhất lịch sử Azeroth chìm trong nước. Lục địa Kalimdor bị chia tách, tan rã thành hình dạng hiện tại. Nguồn nước vĩnh cửu giờ biến thành một xoáy nước khổng lồ dưới đại dương được gọi là Maelstrom. Nữ hoàng Azshara và đa số các Highborn trung thành với bà đã sống sót sau khi bị nhấn chìm xuống đáy biển. Vụ nổ đã hút họ vào sâu dưới đáy Maelstrom. Let go. Let go. No! I am queen. This is the empire I built. It is over.
This is my fault? No! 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 This was not the deal I made! Deal? I like deal. Who are you? Show yourself! At once! For 1,000 years, bound beneath these waves, I have watched you. I have tasted your essence. You? It won't be long now. Your death is near. Only I can sustain you. Let go. Serve me. You are nothing. Nothing. I am a god! Before you walked this land, I ruled. Magnificent. Serve me, and we will rebuild my empire. No. No! You there! You will die! A queen! Not a slave. You've watched me for 1,000 years, so you know what I want. Take my people. With them, I will raise an army, conquer your enemies, build an empire as queen. Or let me die, and you will remain here, a prisoner, the god of nothing. Arise, Asara! Arise, my queen! Nhưng mọi chuyện chưa kết thúc ở đây. Bà ta nhận được một giao kèo mới từ tên Ogod Nazot. Hắn sẽ ban cho bà ta quyền lực và sức mạnh như trước. Đổi lại, bà và người của mình phải phục vụ cho âm mưu của hắn. Tên Nazot bắt đầu biến Asara và các Highborn thành một chủng tộc nửa người nửa rắn đầy thù hận gọi là Naga. Và một trong số những kẻ mạnh mẽ nhất trong số đó là hậu gái cũ của nữ hoàng, Ả Lady Vash, ẩn mình suốt 2.000 năm. Ả ta và Asara âm thầm xây dựng nên thủ đô Nasata của người Naga trong bóng tối lạnh lẽo dưới đáy biển và nung nấu âm mưu trả thù.
Sau khi thế giới bị chia cắt từ vụ nổ mà sau này mình sẽ gọi là Great Sundering cho dễ hiểu, trên đường tới Hydro, Malfurion Stormrage và các naive khác kết luận rằng phép thuật rất nguy hiểm. Họ đồng ý cấm sử dụng nó để tránh một tai họa khác giống như vừa rồi tái diễn. Nhưng chớ trêu thay, khi tới đỉnh Hydro, họ sợ hãi khi phát hiện ra một nguồn nước vĩnh cửu thứ hai nhưng nhỏ hơn. Choáng váng hơn nữa, khi mà bóng dáng của gã naive lên đến cạnh nguồn nước chính là Illidan. Thì ra Illidan là lén lấy thứ nước phép thuật từ nguồn nước đầu tiên vào vài cái lọ, rồi đổ một lọ vào cái hồ trên đỉnh Hydro, biến thứ nước thanh bình đó thành một suối nguồn khác. Illidan cũng có lý do cho hành động của mình. Anh tin rằng một nguồn nước vĩnh cửu mới là điều cần thiết cho các naive. Cùng với nó, người naive mới có được sức mạnh phép thuật họ cần để chống lại quân đoàn rực lửa khi chúng quay lại, cũng như giúp cho cả dân tộc duy trì cuộc sống ngàn năm của mình. Và dù rằng mọi hành động của anh Đần luôn chống lại ý muốn của anh trai anh, dù vô tình hay cố ý, nhưng tất cả cũng vì nghĩ cho dân tộc naive của mình. Tuy một số người vẫn đồng tình với Illidan, nhưng sau những gì vừa xảy ra thì số người phản đối đủ đông để chốt tội và đưa anh Đần vào ngục. Từ đây Malfurion đã thi hành sự trừng phạt này, sau đó giao cho nữ tử tế Maeve Shadowson trách nhiệm canh gác anh tôi suốt 10.000 năm. Còn vấn đề nguồn nước, biết rằng một khi nguồn nước sức mạnh đó còn tồn tại, quân đoàn vẫn còn cách để xâm lược Azeroth một lần nữa. Nên rồng đỏ Alexstrasza đã gieo một hạt giống phép thuật để mọc ra một cái cây khổng lồ thế vào nguồn nước vĩnh cửu. Nhờ vào năng lượng thần kỳ của nguồn nước, hạt giống đã nhanh chóng phát triển và trở thành một cây thần khổng lồ. Các Treasure Aspect giao cho tộc naive nhiệm vụ canh gác cây thần, và người naive gọi nó là Yggdrasil, có nghĩa là vương miện của thiên đàng. Dưới sự dẫn dắt của Malfurion, người naive dần được hướng trở về với thiên nhiên và luyện phép thuật Rui. Những người sử dụng ma thuật sẽ bị kết án tử, đặc biệt là các Highborn vốn đã quen sử dụng ma thuật từ năng lượng của suối nguồn. Tadrema Sunstrider tức giận trước giới hạn và hình phạt đè nặng lên giai cấp của mình. Ông ta còn tuyên bố rằng sử dụng ma thuật là quyền lợi của các Highborn, và bất cứ ai sợ điều đó đều là lũ hèn nhát. Malfurion không thể xử tử nhiều người như vậy được, nên là phải trục xuất Tadrema và người Highborn đi. Vậy là họ lên thuyền đi sang lục địa phía đông, đi bộ 2 tháng trời để truy tìm vùng đất đầy ma pháp mà họ cảm nhận được. Cuối cùng họ cũng tìm ra vùng đất hứa. Tại đây, Tadrema lấy ra một lọ nước mà ông trộm được khi người naive bắt giữ Illidan, và dùng nó để tạo ra thêm một nguồn nước mới. Họ đặt tên nó là The Sunwell, giếng mặt trời, nhằm tôn vinh tên của Tadrema Sunstrider. Họ bắt đầu thờ mặt trời đi ngược lại với naive, cũng như đổi tên thành Wedore, hay còn gọi là HF, các thượng tiên, và sống vào ban ngày thay vì ban đêm như bọn kia. Việc thay đổi cách sống làm biến đổi hình dạng của họ. Cơ thể của họ bắt đầu nhỏ dần đi, mà mắt đổi thành màu xanh dương và màu da của họ dần trở thành màu trắng. Cùng với nhau, họ sẽ dựng nên một nền văn minh mới ngay tại chỗ giếng mặt trời, và đặt tên thủ đô của vương quốc là Wel'Thalas. Người HF ban đầu có gặp rắc rối với đế chế Joe Armani, nhưng nhờ liên minh với vương quốc đầu tiên của loài người là Aratha, nên họ đã đánh bại và đẩy đế chế này đến lụi tàn. Nhờ vậy mà quan hệ giữa người HF và loài người phát triển rất tốt. Thậm chí họ còn dạy cho loài người sử dụng phép thuật. Nhưng có lẽ họ vẫn chưa học được gì từ sai lầm xương máu của dân tộc mình. Hội đồng phép thuật Tirisfal được thành lập chính là cho tác hại của việc bổ túc phép thuật ấy. Để rồi loài người, với ham muốn về kiến thức của mình, đã lạm dụng chúng. Và từ Twisting Leader, Cyrus lại cảm nhận được và chuẩn bị cho một cuộc xâm lược khác. Liệu môn này sẽ khủng khiếp như thế nào? Chúng ta hãy cùng chờ xem nhé. Đừng quên like và subscribe nếu video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.